Chào mừng các bạn trở lại với kênh của Sang. Hôm nay chúng ta sẽ khám phá những cơn bão mạnh nhất từng ghi nhận trên thế giới. Ở Việt Nam hay bất cứ đâu, mỗi khi nghe tin bão là ai cũng lo lắng, chuẩn bị đủ thứ để phòng chống. Video này không phải đe dọa, mà để chúng ta hiểu rõ hơn về sức mạnh của thiên nhiên và biết cách bảo vệ bản thân. Những cơn bão này không chỉ là gió to, mưa lớn, sức tàn phá của chúng có thể sánh bằng cả thành phố. Không dài dòng nữa, cùng Sang bắt đầu hành trình khám phá những quái vật của thiên nhiên nhé. Đầu tiên là siêu bão Tip năm 1979, cơn bão nhiệt đới lớn nhất lịch sử. Đường kính của Tip khi đạt đỉnh lên tới 2.220 km, gần bằng nửa nước Mỹ. Nếu nó đổ bộ vào đất liền, hậu quả sẽ không thể tưởng tượng nổi. Tip còn giữ kỷ lục áp suất trung tâm thấp nhất từng ghi nhận chỉ 870 HPA. Sức gió lên tới 305 km/h, đủ thời bay mọi thứ trên đường đi. Nó hình thành ở Tây Thái Bình Dương, ở bão của thế giới. Các phi công săn bão Mỹ từng kinh ngạc trước tâm bão rộng lớn, yên bình giữa bức tường mây gào thét. May mắn khi đổ bộ vào Nhật Bản, Tip đã suy yếu, nhưng vẫn gây lũ lụt, sạt lở và hơn 100 người thiệt mạng. Nguyên nhân Tip phát triển khổng lồ là nhờ nước biển ẩm và điều kiện khí quyển thuận lợi. Tip là lời nhắc nhở về tiềm năng khủng khiếp của bão nhiệt đới. Dù đã hơn 40 năm, nó vẫn là chuẩn mực để các nhà khoa học nghiên cứu. Thiên nhiên có thể tạo ra những hiện tượng vượt xa trí tưởng tượng của con người. Thật may mắn khi Tip chủ yếu hoạt động ngoài đại dương. Nếu một gã khổng lồ như Tip đi vào khu vực đông dân cư, hậu quả sẽ không thể lường trước. Tiếp theo là siêu bão Patricia năm 2015, cơn bão mạnh nhất từng xuất hiện ở Tây Bán Cầu. Patricia nổi bật với tốc độ mạnh lên kinh hoàng, chỉ 24 giờ từ bão thường thành siêu bão cấp 5. Khi đắt đỉnh, sức gió duy trì lên tới 345 km/h, nhanh hơn cả xe đua F1, tâm bão hoàn hảo trên Anh vệ tinh, báo hiệu một quái vật thực sự. May mắn, Patricia đổ bộ vào khu vực dân cư thưa thớt ở Mexico và nhanh chóng suy yếu nhờ địa hình núi cao. Dù vậy, nó vẫn gây lũ lụt, sạt lở, phá hủy hàng trăm ngôi nhà và thiệt hại nặng cho nông nghiệp. Patricia là minh chứng cho việc biến đổi khí hậu, khiến bão ngày càng nguy hiểm. Nhiệt độ nước biển ấm lên là nguồn năng lượng cho các siêu bão tăng cường nhanh chóng. Nhờ hệ thống cảnh báo sớm và sơ tán kịp thời, thiệt hại về người được giảm tối đa. Patricia cho thấy sức mạnh hủy diệt của thiên nhiên, nhưng cũng khẳng định vai trò của sự chuẩn bị và ứng phó. Nếu chuẩn bị tốt, chúng ta có thể giảm thiểu mất mát. Siêu bão Haiyan, hay còn gọi là Yolanda, vào năm 2013 là một thảm họa mà Philippines và cả thế giới không thể nào quên được. Khi cơn bão đổ bộ vào thành phố Tacloban, sức gió mạnh đến nỗi các thiết bị đổ gió cũng bị phá hủy. Người ta ước tính sức gió lên tới 315 km/h. Điều kinh khủng nhất là nước biển dâng cao đến 5-6 mét, nhấn chìm cả thành phố như một trận sóng thần vậy. Hơn 6.300 người đã thiệt mạng, hàng ngàn người khác thì mất tích và hơn 4 triệu người mất đi nhà cửa. Cơ sở hạ tầng bị phá hủy hoàn toàn, thành phố Tacloban gần như bị xóa sổ khỏi bản đồ. Cộng đồng quốc tế đã nhanh chóng gửi đồ cứu trợ, tinh thần tương thân tương ái lan tỏa khắp nơi. Haiyan đã cho chúng ta thấy rằng các quốc đảo nhỏ bé dễ bị tổn thương như thế nào trước biến đổi khí hậu. Philippines nằm ngay trên vành đai bão và việc nước biển ẩm lên đã khiến các cơn bão mạnh hơn và xuất hiện thường xuyên hơn. Quá trình xây dựng lại kéo dài nhiều năm, những vết sẹo về vật chất và tinh thần vẫn còn đó. Đây là một bài học đau thương về sức mạnh khủng khiếp của thiên tai. Nhưng nó cũng là minh chứng cho ý chí kiên cường của người dân Philippines. Họ đã đứng lên từ đồng đổ nát. Họ không gục ngã, mà cùng nhau xây dựng lại cuộc sống của mình. Đó là sức sống mãnh liệt của con người khi đối mặt với thiên nhiên. Năm 2005, siêu bão Katrina trở thành thảm họa tốn kém và chết chóc nhất lịch sử nước Mỹ. Katrina hình thành ở Bahamas, rồi mạnh lên rất nhanh khi tiến vào vịnh Mexico. Khi đổ bộ vào bang Louisiana, dù đã suy yếu một chút, nhưng kích thước khổng lồ của nó đã tạo ra một đợt nước biển dâng cao khủng khiếp. Hệ thống đê bao ở thành phố New Orleans đã bị vỡ, khiến 80% thành phố chìm sâu trong nước, hàng chục ngàn người bị mắc kẹt, hơn 1.800 người đã thiệt mạng và thiệt hại kinh tế lên đến hơn 125 tỷ đô la. Katrina đã phơi bày sự bất bình đẳng trong xã hội, sự yếu kém trong cách ứng phó với thảm họa và cả cơ sở hạ tầng đã xuống cấp. Đây là cuộc di tản lớn nhất trong lịch sử nước Mỹ và nhiều người đã không bao giờ quay trở lại New Orleans nữa. Quá trình phục hồi thành phố kéo dài nhiều năm và New Orleans đã thay đổi mãi mãi. Katrina cho thấy, ngay cả một siêu cường như Mỹ cũng có thể bị tổn thương nặng nề nếu không chuẩn bị tốt. Sau Katrina, Mỹ đã phải đầu tư hàng tỷ đô la để nâng cấp hệ thống đê bao của mình. Năm 2017, siêu bão Irma gieo rắc tàn phá từ Caribe đến Florida. Irma duy trì cấp 5 suốt 37 giờ, kỷ lục ở Đại Tây Dương. Sức gió 235 km/h, mạnh nhất khu vực này ngoài vịnh Mexico và Caribe. Các đảo như Barbuda, Saint Martin bị tàn phá gần như hoàn toàn, nhà cửa san phẳng, cơ sở hạ tầng xóa sổ. Sau Caribe, Irma hướng về Florida.
gây ra cuộc di tản lớn nhất lịch sử bằng hơn 6,5 triệu người. Khi đổ bộ Florida Keys, Irma vẫn là bão cấp 4, gây thiệt hại nặng nề và mất điện diện rộng. Một hiện tượng là Irma hút nước khỏi các vịnh, để lộ đáy biển, cực kỳ nguy hiểm. Irma là lời cảnh báo về xu hướng bão mạnh, kéo dài do biến đổi khí hậu. Mùa bão 2017 với Irma, Harvey, Maria cho thấy nguy cơ ngày càng lớn. Các nhà khoa học tin rằng nước biển ầm lên tạo điều kiện cho bão mạnh xuất hiện thường xuyên hơn. Irma nhắc nhở chúng ta không được chủ quan trước sức mạnh của thiên nhiên, chuẩn bị và cảnh báo sớm là chìa khóa để giảm thiểu thiệt hại. Cùng năm với Katrina, siêu bão Wilma đã lập kỷ lục về áp suất thấp nhất ở Đại Tây Dương, chỉ 882 HPA. Wilma mạnh lên cấp 5 chỉ trong một ngày, điều này đã khiến các nhà khí tượng học vô cùng bất ngờ. Sức gió mạnh nhất của nó lên tới 293 km/h, và đặc biệt, tâm bão lại cực kỳ nhỏ, chỉ khoảng 3,7 km. Đây là dấu hiệu của một cơn bão cực kỳ mạnh. Wilma đã tàn phá bán đảo Yucatan của Mexico suốt gần 2 ngày, làm tê liệt ngành du lịch và gây thiệt hại hàng tỷ đô la. Sau đó, Wilma đổ bộ vào Florida. Dù đã suy yếu, nó vẫn gây mất điện trên diện rộng và thiệt hại rất lớn. Wilma đã ảnh hưởng đến nhiều quốc gia, cho thấy khả năng tàn phá rộng lớn của những cơn bão mạnh. Mùa bão năm 2005 là mùa hoạt động mạnh nhất trong lịch sử Đại Tây Dương, đến nỗi người ta phải dùng cả tên Hy Lạp để đặt tên cho bão. Wilma là cơn bão cuối cùng trong danh sách tên thông thường, sau đó là Alpha, Beta và nhiều cơn bão khác nữa. Sự kiện này cho thấy thời tiết năm đó đã khắc nghiệt đến mức nào. Wilma là một ví dụ điển hình về việc bão có thể mạnh lên rất nhanh và gây ra sức tàn phá trên diện rộng. Bài học rút ra là sự hợp tác quốc tế và việc cảnh báo sớm là cực kỳ quan trọng để bảo vệ mọi người. Trước Katrina, siêu bão Andrew năm 1992 là nỗi ám ảnh của người Mỹ. Andrew nhớ về kích thước nhưng cực kỳ tập trung và hủy diệt, mạnh lên cấp 5 ngay trước khi đổ bộ Florida. Khi vào Homestead, sức gió 265 km/h sàn phẳng mọi thứ trên đường đi. Hàng ngàn ngôi nhà bị thổi bay, cảnh tượng như vừa bị ném bom. Andrew phơi bày chất lượng xây dựng yếu kém, nhiều nhà mới xây không đủ tiêu chuẩn chống bão. Thiệt hại kinh tế khoảng 27 tỷ đô la, hơn 25.000 nhà bị phá hủy, 175.000 người mất nhà cửa. Sau Andrew, Florida phải viết lại toàn bộ luật xây dựng, đưa ra quy định nghiêm ngặt nhất nước Mỹ. Cửa sổ chống bão, mái nhà gia cố trở thành tiêu chuẩn. Andrew thay đổi cách nhìn về xây dựng ở vùng bão, đầu tư vào chất lượng xây dựng ban đầu rẻ hơn nhiều so với xây lại sau bão. Đây là bài học cho cả Việt Nam và nhiều nơi khác. Xây dựng vững chắc là chìa khóa bảo vệ cộng đồng trước thiên tai. Chỉ vài tuần sau bão Katrina, một cơn bão khổng lồ khác tên Rita xuất hiện ở vịnh Mexico. Nó còn mạnh hơn cả Katrina khi ở ngoài biển nửa cơ. Rita mạnh lên cấp 5 rất nhanh, trở thành cơn bão có áp suất thấp thứ 4 trong lịch sử Đại Tây Dương, với sức gió lên đến 280 km/h. Ghê gớm lắm. Tâm bão hướng thẳng vào Texas và Louisiana, đe dọa thành phố Houston, một trung tâm kinh tế rất lớn của Mỹ. Ai cũng lo lắng, vì ký ức về bão Katrina còn quá ám ảnh, chính quyền đã ra lệnh di tản lớn nhất trong lịch sử nước Mỹ, với 3,7 triệu người phải rời nhà. Thế nhưng, cuộc di tản này lại trở thành một thảm họa khác. Đường tắc nghẽn kinh khủng, nhiều xe hết xăng, và hơn 100 người đã thiệt mạng trong quá trình di chuyển. Thật đáng tiếc, may mắn là Rita đã yếu đi trước khi đổ bộ, nên không tấn công trực tiếp vào Houston. Mọi người thở phào nhẹ nhõm. Dù vậy, Rita vẫn gây thiệt hại nặng nề cho các cộng đồng dân cư ven biển và ngành công nghiệp dầu khí. Bão Rita cho chúng ta thấy việc quản lý thảm họa phức tạp đến mức nào. Di tản có thể cứu người, nhưng cũng tiềm ẩn rất nhiều rủi ro. Rita thường bị lũ mờ bởi bão Katrina, nhưng nó vẫn là một siêu bão cực kỳ nguy hiểm mà chúng ta không thể quên. Mùa bão năm 2005 đã thay đổi hoàn toàn cách nước Mỹ chuẩn bị cho các thảm họa thiên nhiên. Năm 1938, siêu bão Joan là cơn bão hiểm hoi đi xuyên Trung Mỹ, rồi tái sinh ở Thái Bình Dương với tên mới. Joan hình thành ở Đại Tây Dương, mạnh lên khi vào biển Caribe, càn quét Venezuela, Colombia, rồi đổ bộ Nicaragua cấp 4. Thành phố Bluefields gần như bị phá hủy hoàn toàn, nhà cửa, trường học, bệnh viện ngập trong nước. Nicaragua lúc đó đang nội chiến, cơ sở hạ tầng yếu kém càng thêm kiệt quệ. Sau khi vào đất liền, Joan không tan mà tiếp tục di chuyển rồi mạnh lên lại ở Thái Bình Dương thành bão Miriam. Hành trình xuyên lục địa của Joan Miriam là hiện tượng khí tượng hiếm gặp. Tổng cộng Joan tồn tại gần 2 tuần, đi quãng đường rất dài. Thiệt hại ở Trung Mỹ rất lớn, hơn 200 người chết, hàng trăm ngàn người mất nhà cửa, kinh tế kiệt quệ. Joan là ví dụ bi thảm về tác động của thiên tai với các quốc gia đang phát triển. Bão không chỉ phá hủy vật chất mà còn làm trầm trọng thêm khó khăn xã hội. Siêu bão Ida năm 2021 gây cảm giác như một giấc mơ cũ quay lại cho Louisiana khi nó đổ bộ đúng vào ngày kỷ niệm 16 năm cơn bão Katrina.
Ida mạnh lên cực kỳ nhanh chóng, trở thành cơn bão cấp 4 trước khi đổ bộ vào đất liền, với sức gió lên đến 200 km/h. Khi đổ bộ vào Port Fourchon, Ida đã tàn phá nặng nề khu vực dầu khí, sau đó tiếp tục di chuyển về phía thành phố New Orleans. May mắn thay, hệ thống đê bào mới đã bảo vệ thành phố khỏi bị ngập lụt trên diện rộng, cho thấy bài học từ cơn bão Katrina đã được áp dụng hiệu quả. Tuy nhiên, Ida đã phá hủy toàn bộ hệ thống điện, khiến hơn 1 triệu người dân chìm trong bóng tối. Tình trạng mất điện kéo dài giữa thời tiết nóng ấm đã tạo ra một cuộc khủng hoảng nhân đạo mới. Những gì còn sót lại của Ida tiếp tục gây ra mưa lớn, dẫn đến lũ lụt lịch sử ở các bang Pennsylvania, New Jersey và New York. Thành phố New York lần đầu tiên phải ban bố tình trạng khẩn cấp về lũ lụt và tàu điện ngầm biến thành những dòng thác nước. Ida cho chúng ta thấy rằng tác động của bão không chỉ dừng lại ở ven biển, mà còn có thể lấn sâu vào đất liền, gây ra thảm họa ở những nơi không ngờ tới. Bài học rút ra là, việc củng cố hạ tầng như đê bào là rất cần thiết, nhưng chúng ta không được lơ là các hệ thống khác như điện. Ảnh hưởng của bão có thể kéo dài và lan rộng hàng ngàn cây số. Chuẩn bị một cách toàn diện là chìa khóa để giảm thiểu thiệt hại. Vậy là chúng ta vừa điểm qua những cơn bão mạnh nhất và tàn phá nhất từng ghi nhận. Mỗi cơn bão là câu chuyện về sức mạnh thiên nhiên và sự nhỏ bé của con người. Trang bị kiến thức, theo dõi dự báo và chuẩn bị kế hoạch ứng phó là cực kỳ quan trọng. Đặc biệt ở những nước hay có bão như Việt Nam, sự chuẩn bị không bao giờ là thua. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Đừng quên like, share và subscribe để ủng hộ Sang và cập nhật thêm nhiều thông tin hữu ích. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.